I'd like to tell you a story about a boy named Sven. He was in the 5th grade, Tôi muốn, autistic, and he couldn't tôi muốn kể cho các bạn nghe một câu chuyện về một cậu bé học lớp 5 tên là Sven bị mắc chứng tự kỷ. read a single word. Not it, me, the, nothing. His teacher Và cậu bé này không biết đọc dù chỉ một từ. Thậm chí những từ như là is, me, the, không biết một từ nào hết. told his family that he may never learn to read. With my Giáo viên nói với gia đình là cậu bé này sẽ không có thể nào đọc được. simple reading program, I taught Sven to read. My story begins when my daughter was Nhưng mà với cái chương trình của tôi thì tôi đã dạy Sven biết đọc. in the 1st grade. She was a challenged reader. At that time, Câu chuyện của tôi bắt đầu khi mà con gái của tôi học lớp 1. Con bé gặp khó khăn trong việc đọc. I didn't know about challenged readers. Everyone can read, right? Vào thời điểm đó thì tôi không biết gì về gặp khó khăn trong việc đọc cả. Mọi người đều có thể đọc được mà, đúng không? Sai rồi. Wrong. According to the U.S. Department of Education, last year, 19% of high school students in America graduated unable to read above a 3rd grade level, which is Theo Bộ Giáo dục và Đào tạo của Mỹ thì năm ngoái 19% học sinh cấp 3 tốt nghiệp mà không có khả năng đọc trên cái mức độ là lớp 3. is considered functionally illiterate. Điều này được cho là bị thiểu năng về học vấn. That's nearly 1 in 5 students, or 500,000 new graduates each year. Điều này có nghĩa là mỗi năm sẽ có 1 trong 5 học sinh và sẽ có nửa triệu học sinh bị cái vấn đề này. How can anyone graduate high school not knowing how to read? Làm sao mà có thể tốt nghiệp được mà không thể biết đọc cơ chứ? Teachers are doing everything they can to help these kids, but the traditional way of teaching reading does not work for many students. Giáo viên thì đã cố gắng hết sức để giúp đỡ các học sinh, nhưng mà cách dạy truyền thống thì không có hiệu quả đối với những học sinh này. According to the National Assessment of Adult Literacy, in America, 85% of juvenile delinquents and 70% of prison inmates are functionally illiterate. Theo như đánh giá quốc gia thì khả năng đọc viết của người lớn thì ở Mỹ 85% thành niên tử tù gặp vấn đề về thiểu năng học vấn. Illiteracy is the number one predictor of future criminal activity. Mù chữ chính là mù chữ chính là cái nguyên nhân dẫn đến những cái hành động phạm pháp trong tương lai. There is a solution, and this is how it came about. Tuy nhiên vẫn có giải pháp cho vấn đề này và đây chính là giải pháp. In my 20s, I went to Japan to teach English. I needed to learn Japanese, and I was told to learn to read first. Hồi khi mà tôi 20 tuổi thì tôi đã đi đến Nhật để dạy tiếng Anh. Và vào thời điểm đó thì bắt buộc là tôi phải học tiếng Nhật và học
bài tập đọc trước tiên. I discovered that the Japanese have developed a system called hiragana, which makes reading so easy. I learned in a week. Tôi phát hiện ra rằng là trong tiếng Nhật thì có một hệ thống gọi là hiragana, thì hệ thống nó đã làm cho tiếng Nhật trở nên vô cùng dễ đọc, và tôi đã học chúng chỉ trong vòng có 1 tuần. I didn't know the meaning of the characters at first. The point is that I could sound out and correctly pronounce Japanese. Tôi không hiểu cái từ nhưng tôi có thể phát âm. Tôi có thể phát âm tiếng Nhật một cách rất là trọn vẹn và chính xác. 10 years later, when my daughter's reading challenge opened my eyes, I decided to take what I learned in Japan and adapt it to English. 10 năm sau thì cái vấn đề khó khăn trong việc đọc của con gái tôi đã mở mang tầm mắt của tôi, và tôi đã quyết định áp dụng những cái gì mà tôi đã học được ở bên Nhật vào việc giảng dạy tiếng Anh. With the help of a reading specialist, I wrote down all the sounds of English. Then, với sự giúp đỡ của một chuyên gia về việc đọc thì tôi đã ghi ra tất cả những gì mà tôi đã biết. I analyzed our alphabet. I discovered Những âm của bảng chữ cái. That of our 26 letters, 12 make only one sound. But these other 14 letters, Và sau đó tôi đã nghiên cứu đến bảng chữ cái, và tôi phát hiện ra rằng trong 26 chữ cái thì có 12 chữ là tạo ra một âm. make multiple sounds. The A makes 4 sounds, the C makes 3, Và 14 chữ còn lại thì tạo ra rất là nhiều âm. the O makes 8 different sounds. I believe this is why English is so difficult. Let's take C as an example. The 3 sounds of C are in cat, face, Chữ and ocean. I was also surprised to discover that these 17 letters are sometimes silent, meaning they do not make a sound. Và tôi cũng rất là ngạc nhiên là khi phát hiện ra 17 cái từ này đôi khi chúng nó trở thành âm câm. In many words. Think for a moment about these 4 examples. There is no B sound in the word doubt. Điều này có nghĩa là chúng không tạo ra âm thanh trong rất là nhiều từ, và hãy xem 4 ví dụ sau đây. G sound in the word sign. No S in island. And no W in who. Không có cái âm B trong cái từ bao, down, không có từ G trong từ sao, không có âm S trong từ island, và không có W trong từ hills. The program I developed is called Narda Gani. I found a way to expose all the sounds of the 14 letters. Underneath the letters is one. Cái chương trình mà tôi phát triển thì được gọi là Narakana, và tôi tìm cách để mà thể hiện được 14 âm.
những âm mà 14 ký tự này tạo ra. One of these symbols. These symbols let the reader know what sound. Và ở dưới mỗi chữ cái thì sẽ là một cái biểu tượng như thế này. To make. They also guide students in learning. Những cái ký tự này sẽ cho người đọc biết là cần phát cái âm gì. Learning to sound out words. I'm going to teach you two of these. Thì những ký tự này cũng giúp cho học sinh phát âm ra, đọc ra từ. Symbols. First, everyone's favorite symbol. The square is your lips, the line is your finger, and the sound it makes is shh. The shh sound can be made. Để tôi giải thử cho các bạn, hình vuông này thì chính là cái môi của bạn, còn cái gạch này chính là cái ngón tay. Và ký tự này là đại diện cho âm sờ. Made 5 different ways. With one S in sugar, 2 S's in mission, an SH in sheep, a T in vacation, and a C in social. Âm sờ này có thể được tạo ra bằng 5 cách khác nhau. Một chữ S trong từ sure, 2 chữ S trong từ mission, chữ S và chữ X trong từ ship, chữ T trong vacation và C trong social. The triangle symbol lets the reader know the oo sound is needed. The oo sound can be made 4 different ways. With one O in move. Cái hình tam giác này thì cho người đọc biết là ở đây cần phát U. Thì âm U được tạo ra bằng 4 cách khác nhau. 2 O's in school, an E in flu, and a U in super. How about those? Một chữ O trong từ move, 2 chữ O trong school, một chữ E trong từ blue và một chữ O trong từ super. Silent letters? They're underlined and easy to see. Còn những âm câm thì sao? Thì những cái âm câm thì được gạch dưới và rất là dễ nhìn. Here's an example of our symbols in action. Notice the 3 different sounds of you. We hum a tune for you. Và đây là một cái ví dụ thực tế về 3 âm U khác nhau. We hum a tune for you. Dr. Jeffrey Wilhelm, Distinguished Professor of English Education at Boise State University and a nationally recognized literacy expert, conducted a small-scale teacher research study with our program. He concludes that it works. Tiến sĩ Jeffrey Wilhelm là một giáo sư đại học ở và ông đã nghiên cứu về các chương trình của chúng tôi. Và ông đã đi đến kết luận là các chương trình của chúng tôi thì thật sự hiệu quả. Because it reduces the cognitive overload that is typically experienced by those learning to read English. Bởi vì nó hiệu quả, nó làm giảm được
làm giảm được cái sự áp lực của người học tiếng Anh. We have conducted several pilot programs in detention facilities, which were highly successful. Chúng tôi đã thực hiện rất là nhiều cái chương trình và những cái chương trình này thì rất là thành công. Narda Ghani has been approved by the Idaho State Department of Education for use in Idaho schools. Và đã áp dụng cái chương trình của chúng tôi trong cái ban này. Using Narda Ghani, Sven, in 5th grade, learned to read with our symbols in 8 one-hour. Thì Sven hồi lớp 5 thì đã xem các chương trình của tôi để học đọc bằng 8 cái bài giảng trong vòng 1 giờ. Our lessons. He was elated to be able to read books coded with our symbols. Thằng bé rất là vui khi đọc được những cuốn sách mà có những cái ký tự của chúng tôi. It was pretty hard, but when I started to work with them, it is now easy. Lúc đầu thì nó khó lắm nhưng mà bây giờ thì nó rất là dễ. I'm going on safari. I see zebras raised on safari. Wow. I see animals all around me on safari. I did it. You did do it. So, Sven learned to read our coded books in 8 one-hour lessons. Và Sven đã học đọc bằng 8 cái buổi học 1 giờ của chúng tôi. Several months later, he no longer needed the symbols. Và một vài tháng sau thì thằng bé không cần tới những cái biểu tượng này nữa. Last year in high school, Sven became a proud member of the National Honor Society of America. Sven says, I once thought reading was impossible. Now, I know all things are possible. Thank you. Con nói là con thường nghĩ là việc học đọc thì không thể nào thực hiện được. Nhưng bây giờ con biết được rằng mọi thứ đều có thể thực hiện được.